Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn vào video khác của Johnny nha. Hello. So in this video, I'll be doing a writing test 2, and this is test number 2 of the Cambridge 11 practice test academic book. Oh, and maybe I just need to maybe write the name here so I can know exactly which one I'm doing. So Cam 11, test number 2, yes. Ok, video này mình sẽ làm cái cuốn Cam 11 practice test. Đây là test số 2 và đây là writing test 2 của nó. And you can see I'm teaching online now, and this is my class. Of course, so we have only two persons today, but never mind that. Đó, các bạn có thể thấy mình đang dạy online, để writing online. Và đây là lớp của mình qua Zoom. Okay, I'm just gonna remove that. You don't need to see it now. Okay. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ làm writing test 2 nè. Các bạn đọc đề. You can see here. Some people claim that not enough of the waste from home is recycled. Một số người thì là khẳng định rằng cái lượng rác thải từ những cái nhà nó không có đủ cái lượng rác thải từ những hộ gia đình nó được tái chế. They say that the only way to increase recycling is for governments to make it a legal requirement. Họ nói rằng cái cách duy nhất để mà gia tăng cái sự mà tái chế là những chính quyền phải bắt buộc nó trở thành một cái yêu cầu về luật pháp luôn, tức là bắt buộc phải đưa thành luật luôn á, là bắt buộc con người ta phải tái chế luôn á, thì mới gia tăng được cái chuyện tái chế. Và đây là cách duy nhất. Okay, it means like if the law requires people to recycle and it's a must do, then that will increase recycling. But then they say this is the only way. Okay. And then the question asks, to what extent do you think laws are needed to make people recycle more of their waste? Cái câu hỏi nó hỏi là bạn nghĩ rằng là luật pháp được cần thiết phải có luật pháp để bắt con người ta tái chế rác thải của họ nhiều hơn đến mức như thế nào? So it means like, is it really necessary? How do you agree to this one? Is it really necessary to make people recycle more of their waste by using a law? Cái chỗ này có ý nghĩa là gì? Cái câu hỏi này ý nghĩa là liệu có thật sự cần thiết đến mức như thế không? Bạn có nghĩ là nó có cần đến mức mà phải có luật để mà làm cho con người ta bắt buộc phải tái chế nhiều cái rác thải của họ hơn hay không? So this is a quite complex writing test 2, to be honest with you. Cái bài writing test 2 này nó khá là phức tạp và phức tạp phải không nào? You need to read the question very well to avoid misunderstanding, okay? And writing out of topic. Các bạn cần phải đọc đề cho thật kỹ để mà tránh hiểu lầm ý của nó và đi vào lạc hướng. So basically, look at this. Some people claim that not enough of the waste from home is recycled. So you can say that this is not a fact. This is an opinion that was provided. Cái câu đầu tiên này, một số người khẳng định rằng không có đủ lượng rác thải từ những hộ gia đình được tái chế. Thì cái này có thể nói là đây là một cái opinion, một cái ý kiến chủ quan của cá nhân thôi, chứ nó không phải một sự thật hiển nhiên mà cái bài này nó cho mình. And then the second sentence, they say that the only way to increase recycling is for government to make it a legal requirement. So this is something that they say. So this is also an opinion, not a fact. Cái này cũng là cái điều mà thứ hai mà người ta nói. Đây là điều thứ hai người ta nói thôi, tức là nó cũng chỉ là một cái nhận định thứ hai, cái opinion thứ hai mà họ nói, chứ nó không phải là một cái sự thật hiển nhiên mà cái đề bài nó cho. So, identifying those two as opinions are important. Xác định được nó là opinion hay fact rất là quan trọng nha mọi người. And then, look at the question. Look at the question. They ask something else. Các bạn có thể đọc xong hai cái nhận định này, các bạn có thể đoán được là cái câu hỏi nó sẽ hỏi là liệu cái chuyện recycling, tăng chuyện recycling thì có phải là bắt nó biến nó thành luật là cách duy nhất hay không? Like you might
after reading the two opinions, you might guess the answer. The question would be like, to increase recycling, is making it a legal requirement the only way? But no. Nhưng mà không nha. Cái câu hỏi, look at the question. You look at the question here. To what extent do you think laws are needed to make people recycle more of their waste? The question asks, is it really necessary? Do you really believe that laws are needed to make people recycle more of their waste? Cái câu hỏi của nó là nó tập trung vào cái chuyện, bạn có thực sự nghĩ là nó cần đến mức đó luật để mà bắt con người ta recycle cái rác thải của họ nhiều hơn hay không? Chứ cái câu hỏi này nó không tập trung vào chuyện là liệu có những cách nào khác hay không. The question does it ask like, is there other ways? Should you go into that direction that say, okay, there are other ways, and you try to say, okay, this way, that way will also help increase recycling? Should you go in that direction? No, you should not. Cho nên á, là phải đọc kỹ đề và làm cho đúng cái yêu cầu đề nha, chứ đừng có đi theo cái hướng mà mình nghĩ là nó sẽ đúng. You have to go in the direction that the question asks you. And here they ask you that to focus on the fact that, do you think laws are needed to make people recycle more their waste? And to what extent? Cái câu hỏi này tập trung vào cái chuyện là có cần luật pháp không để mà làm bắt con người ta recycle, chứ nó không hề hỏi là liệu có những cách nào khác hay không nha. The question doesn't ask, is there any other ways to make people recycle more of their waste? But the question focuses on laws are needed or not. Đó các bạn, để cái sự tập trung của câu hỏi của cái bài này là tập trung vào cái chuyện là cần cái luật đến mức bao nhiêu để bắt con người ta recycle hơn, chứ nó không có tập trung vào cái chuyện là có những cách nào khác hay không nha. Các bạn phải hiểu cái điều đó rất là kỹ để mà mình có thể hướng cái bài này theo cái hướng gì. You have to understand that fact very well in order to to write this essay correctly, okay? Now, with that in mind, let's go on and write the opening. Đầu tiên chúng ta sẽ viết cái phần mở đầu như thế nào. Let's start with the opening now. Thầy share cái màn hình cho thầy. Oh, I did not share my screen? Oh, sorry. I forgot to share my screen. Okay, I'll share my screen now. Okay. Can you see my screen now, class? Of course you can. Yes. Yeah. Of course you can now. Now, so opening first. So like usual, I would just rewrite the question in other ways. So first thing, I'll just rewrite the question and then I'll try to change certain words. It's called paraphrasing. Cái bước đầu tiên sẽ là paraphrase lại câu hỏi đề bài. Tức là viết lại đề bài nhưng mà bằng dùng những từ khác của mình thôi. Okay. So I'm just going to write the question again. Some people claim that not enough of the waste from homes is recycled. And I'll try to mix the two sentences together. Mình sẽ cố gắng mình trộn lẫn hai câu này lại với nhau. And that the only way to increase recycling is for government to make it a legal requirement. Okay, so this is what the question show you. I can just change some words. So some people claim that. So when you claim, it's like you state something. So I can change with the states. Nêu lên rằng. I can change with state. Not enough of the waste from home recycle. I can change not enough with, say, an inadequate amount of the waste.
Chúng ta có thể thay cái chữ mà không đủ bằng cái chữ mà một lượng không đủ. An inadequate. An inadequate means like not enough. And waste is uncountable, so I use amount. Cái chữ waste này là số ít nè. Nó là không đếm được, cho nên mình mới dùng chữ amount. So an inadequate amount of the waste from homes. Homes có thể thay bằng you can change home with households. Những hộ gia đình thì những hộ gia đình thay thế chữ mà những gia đình cũng được. So it's recycled. Well, it's difficult to replace recycled or recycling or something, so I'll keep it. Cái chỗ này recycle hay recycling thực sự rất là khó để mà có thể paraphrase một cách hiệu quả. Cho nên đôi khi mình chỉ sử dụng cùng cái từ đó thôi, cứ giữ nguyên, hoặc là dùng những dạng khác của từ đó. You can either just keep it or use different forms of the same word. And that's the only way to increase recycling. I just keep it, okay? You don't need to change everything, remember. Lúc mà mình paraphrase, mình không có cần phải paraphrase tất cả mọi thứ đâu, có thể giữ lại. You can just keep a lot of them and just paraphrase a few words. Is to make it legal requirements. You can say it's for government to require to increase recycling. It's for government to make it a legal requirement. You can change it with to introduce a law for it. Các bạn có thể thay cái chữ mà làm cho nó trở thành một cái yêu cầu về luật pháp bằng cái chữ là đưa ra một cái luật cho nó. I think you can increase recycling is for government to introduce a law for it. It here stand for recycling. Cái chữ it này thay thế cho recycling nè. Cách duy nhất để gia tăng chuyện tái chế là cho chính quyền để mà đưa ra một cái điều luật cho nó. To introduce a law for it. Okay, other ways. Way number 2, I can just use passive voice. Cách thứ hai là dùng thể bị động, of course. So the first sentence, some people it's subject, claim it's a verb, something, all the other things are just objects. Cái chỗ câu đầu tiên này, cái some people nó là chủ ngữ, claim là động từ chính và tất cả những còn lại có thể coi nó như là tân ngữ. Và khi dùng thể bị động thì mình lật cái object cũ lên làm chủ ngữ mới, động từ chia thể bị động, và cái chủ ngữ cũ có thể giữ nguyên hoặc là bỏ đi cũng được. Tại vì thể bị động chủ yếu là nó có thể dùng để mà làm gì? Che đi, giấu đi, không cho biết được là ai thực hiện hành động hay là ai chịu trách nhiệm với hành động đó. Basically, when you use passive voice, you have to understand that the old object will now be the new subject. The verb must be in passive form, and for the old subject, you can either put it as a new object or you can just leave it be, like omit it. Because basically when you use passive voice, the main idea behind the passive voice usage is to hide away who did the action or who is responsible for that action. Now, let's start. I can use I can just keep this sentence maybe, because here they say it's recycled, so this part is already in passive form. Cái đoạn này nó đã có cái chữ is recycled rồi nè, nó đã ở cái thể bị động sẵn rồi, cho nên mình có thể giữ nguyên câu đầu tiên. So maybe I'll keep the first sentence. I say certain individuals instead of saying some people. Mình có thể nói là một số cá nhân thay vì chữ một số người ở đây. Certain individuals claim, I can change with believe. Mình thay chữ claim chữ believe nè. Tin rằng. Claim that not enough of the waste from homes, I can change with household waste. Chất thải từ những hộ gia đình thì mình thay bằng chữ household waste cũng được. Of the household waste is recycled. Okay, and the second sentence, cái câu thứ hai nè. Of course, you can see that they is a subject. Say, it's the verb.
So the object here is the only way to increase recycling. It's for government to make it a legal requirement. So I can use passive voice and I say that I can just basically, sometimes it's hard to identify subject, verb, and objects. So you can use passive voice in another way, like using the idea itself, and then try to make a passive voice out of it. Đôi khi là dùng thể bị động thì nó khó, tại vì mình không biết được là chọn chủ ngữ, động từ hay là object thế nào. Thì mình có thể dùng những cái ý chính ở trong cái câu đó, xong mình lật nó lên. Increase recycling is to make it a legal requirement. I can basically put government to make it legal requirements at first. Mình lật cái chỗ khúc government to make it legal requirement đằng trước chẳng hạn. Like I can just combine two sentences together. Mình kết nối hai câu lại and making it a legal requirement. It's the only way for recycling to increase. I can do that. Và làm cho nó trở thành một cái yêu cầu về luật pháp, yêu cầu về giống như là hợp pháp á, một cái yêu cầu luật pháp, tức là bắt nó trở thành luật á, là cách duy nhất để cho cái chuyện recycling nó tăng lên. So basically this is not exactly it's passive voice, but I can just move ideas around and just to as long as it results in the same in the sentence that sounds the same in terms of meanings, it's fine. Miễn sao là các bạn di chuyển làm sao mà nó tạo ra một cái câu khác nhưng mà cái ý nghĩa cái nghĩa chung của cái câu đó nó vẫn y chang như câu gốc thì là ổn. Ok. Một số cá nhân tin rằng không đủ cái lượng rác thải trong hộ gia đình được tái chế và biến nó thành là yêu cầu về luật pháp là cách duy nhất để cho chuyện tái chế nó được gia tăng lên. So basically I combine the two sentences together like this and I can basically change somehow. I can change increase to improve, thay cái này bằng những chữ khác chẳng hạn. Making it a legal requirements. You may ask me why I do not write like government, making it a legal requirement. Các bạn sẽ có thể hỏi mình là tại sao mình không ghi chữ government ở đây. Tại vì sao? Cái chủ ngữ chính của cái câu này là certain individuals believe that something. Cái chỗ này, cái chủ ngữ chính, the main subject of the sentence is certain individuals. The main focus of the sentence is that certain individuals believe something. So that's why here I do not need to write government again. Certain individuals believe that making it a legal requirement is the only way to recycling and improve. So it basically this part of the question still makes sense. So that's why I do not need to use government in here. Cái chỗ này, cái khúc mà certain individuals này, một số cá nhân tin rằng, làm cho nó trở thành là một yêu cầu pháp luật là cách duy nhất để mà cho chuyện tái chế nó cải thiện. Thì cái câu này nó vẫn có nghĩa, cho nên cái chỗ này mình mới không điền một chữ government nè. So that's why here I did not include the word government in here. Okay. Now, there might be other ways to write opening, but I will not waste your time with that. Có thể có nhiều cách để viết cái opening, nhưng mà mình sẽ không có tốn thời gian các bạn vào cái chuyện đó nữa. Mình sẽ qua phần outline. I'll go to the outline now because I do not want to waste your time much. Remember, outline is very important. Because without a proper outline to write down your ideas, the chance is that you might be going out of topic. And that is very bad for your writing. Các bạn nhớ là viết outline quan trọng lắm nha. Viết ra những ý tưởng của mình theo kiểu gạch đầu dòng chẳng hạn, thì là nó giúp cho mình tránh bị lạc đề, đi lan man chẳng hạn. Mà lạc đề là bị điểm thấp lắm á. So outline.
So the question asks, to what extent do you think laws are needed to make people recycle more of their waste? Câu hỏi nó hỏi là bạn nghĩ luật pháp được cần đến mức như thế nào để mà làm cho con người tái chế nhiều rác thải của họ hơn. So, there are only two ways in here, but you must focus on whether laws are needed or not. Like I said before, như thầy đã nói đằng trước, thì là câu hỏi này nó hỏi là luật pháp được cần đến mức như thế nào, thì mình chỉ có hai cách thôi. Thứ nhất là rất cần, thứ hai là không cần lắm. So there are only two ways to go here. First is law is very needed. Law is vital. And the second way is that law is not necessary. So you can either go with this or that, or you can go with both. Now, law is vital and law is not necessary. Đó, just don't make the mistake of going into like describing other ways of increasing recycling, okay? Because that is not what the question asks you to. Đừng có phạm phải một cái lỗi đó là đi theo cái hướng là nói về nhiều cái cách khác để gia tăng sự recycling nha. Tại vì đó không phải là cái yêu cầu của đề bài. Okay, now if law is vital, what can you write to support it? Nếu mà bây giờ luật pháp là rất tối cần thiết thì mình sẽ ủng hộ cái luận điểm như thế nào? Well, you can say that normally when a law is introduced, people have the obligation to follow. Bình thường khi mà một cái luật được đưa ra thì có phải con người ta có một cái nghĩa vụ là phải tuân theo không mọi người? Of course, this is a fact. When a law is introduced, people have the obligation to follow. Therefore, vì lẽ đó thì sao? Therefore, the vast amount of waste, cái lượng rác thải rất là to lớn that is produced on a daily basis. Vì vậy cái lượng lớn rác thải mà được sản xuất hàng ngày á, nó chắc chắn là nó sẽ phải được đưa vào nhà máy tái chế thôi. Therefore, a vast amount of waste that is produced on a daily basis would go into recycling factories. hence improving recycling greatly. Đó các bạn coi nè, vì thế một cái lượng lớn rác thải mà được sản xuất hàng ngày nó sẽ đi vào những cái nhà máy mà tái chế. Vì thế nó cải thiện cái tái chế một cách rất là to lớn. Đó các bạn thấy không, mình ghi theo luôn mình đi theo cái kiểu mà cái quan hệ nhân quả, cái này dẫn đến cái kia. Cái nhân này nó dẫn đến cái kết quả nọ. So, see, I always write in a way that, okay, if you introduce a law, then what would happen? The result is that people have the obligation to follow. And then, next sentence is basically the result of the first sentence. Câu thứ hai nó là cái kết quả của câu thứ nhất nè. Ngay cả trong cái câu đầu tiên thôi mình cũng có cái nhân nè. Và cái quả nè, kết quả nè. Và câu thứ hai nó là hệ quả của cái câu thứ nhất. Tức là đưa ra luật thì sao? Thì là dẫn đến một lượng lớn rác thải được sản sinh nè. Và nó dẫn đến điều gì? Dẫn đến là đi vào những nhà máy sản xuất. Và dẫn đến điều gì nữa? Dẫn đến cải thiện cái chuyện recycling một cách rất là to lớn. So see, in this second sentence, there's also a lot of cause and effect. The vast amount of waste that is produced on a daily basis would go into recycling factories. And then it leads to what? Improving recycling greatly. So that is my first point. Đó là cái luận điểm đầu tiên của thầy á. Thì làm thế nào mình biết được những điều này? How do I know these things? Of course, you have to read a lot. Đương nhiên để biết được thì phải đọc rất nhiều mới biết được mấy cái điều này.
Okay, and the second thing that I would write is, of course, sometimes the education and the level of awareness in the society, in some societies, are not really good. So if without the law, without making it a legal requirement, sometimes you cannot achieve the result that you always wanted. Đôi khi là đối với những cái cộng đồng mà có ý thức kém, ví dụ như là những cộng đồng mà có những nước nghèo á, thì có thể là mình không thể nào yêu cầu người ta là cái tự giác đi, tại người ta cái ý thức kém mà, cái sự tự giác awareness, cái sự mà nhận thức của họ nó kém quá, thì không thể nào mà kêu người ta tự giác tái chế được. Vì thế nếu mà không có luật thì là cái chuyện recycling nó sẽ không có hiệu quả chút nào. Like in certain societies, when in certain society with low environmental awareness, ở một số xã hội với cái sự nhận thức về môi trường kém, if there is no law on recycling, then I think I should use if conditional like second conditional. No, maybe first conditional. Mình sẽ dùng if dạng loại 1 đi, để nói về một cái điều mình nghĩ rất là có khả năng xảy ra. If there is no law on recycling, then it will if there's no law on recycling, then it will be almost impossible to increase recycling. So I'll remove this recycling before that. Mình sẽ xóa cái chữ recycling trước đây tại vì nó lặp lại. I will remove the recycling before that here, because if there's no law, it's enough. I mean, the meaning is clear enough. Nếu mà không có chữ recycling ở đây, mình chỉ nói là nếu mà không có luật pháp, thì cái chỗ này nó đủ nghĩa rồi, tại vì đằng sau nó giải nghĩa rồi. Basically, if there's no law, then the meaning is clear already, because here it explained that to increase recycling. So that's why I remove recycling here. Đó là lý do tại sao thầy bỏ cái chữ recycling ngay chỗ law này nè. If there's no law, then it will be almost impossible to increase recycling. In certain society with low environmental awareness, if there's no law, then it would be almost impossible to increase recycling. In other words, xong rồi thầy sẽ giải nghĩa cái điều mình vừa nói. I will try to explain what I just said in easier way to understand, or in other ways. Thầy sẽ cố gắng tìm cách giải thích cái điều mình vừa mới nói ra bằng những cách khác chẳng hạn. Okay. Why? Because I feel like, why do I have to explain? Because I feel like the thing I just said might not be so clear. That's why I need to clarify it. I need to explain it. Có thể là cái điều mình vừa nói, một số người có thể là họ không đồng tình hoặc là họ thấy nó khó hiểu tại sao, cho nên mình mới phải giải thích lại bằng cách khác. Nè, in other words nè. In other words. Bằng cách khác thì sao? In other words, depending on in other words, government in those regions, bằng cách khác, nói cách khác thì những chính quyền ở những cái vùng như thế cannot rely
Cannot rely on không thể nào mà phụ thuộc vào cái sự ý thức của mỗi người được. Cannot rely on the initiative of every citizen due to in other words, government in those regions cannot rely on the initiative of every citizen. Initiative là cái lòng tự giác á. Initiative means like you do it by yourself. You do not need people to push you. Initiative, lòng tự giác, tức là cái sự tự giác, tức là mình không cần ai đó thúc đẩy, mình cũng tự động mình làm. Initiative. Bằng cách khác, chính quyền ở những cái vùng đó mình thay cho những cái society này, những xã hội đó nè. So these regions I replace certain societies. Chính quyền ở những vùng đó không thể nào mà phụ thuộc vào cái sự tự giác của mỗi công dân. Bởi vì sao? Bởi vì họ không nhìn thấy được là cái lợi trước mắt, cái lợi của chuyện lâu dài, của chuyện mà tái chế, cho nên họ sẽ không làm. Because they cannot rely on the initiative of every citizens. Because they might not see the long-term benefits of it. Okay, they here stand for citizen, every citizen. Bởi vì sao? Họ có thể sẽ không thấy được cái lợi ích lâu dài của nó, những lợi ích lâu dài đi. So benefits would as I mean many benefits. That is long term. Có thể là họ sẽ không nhìn thấy được những lợi ích lâu dài của nó. It này thay thế cho cái gì? It here stand for increased recycling, you know. It here will replace increased recycling. Cái chữ it này thay thế chữ gia tăng về sự mà tái chế. Okay, this is 46 already. Mình giải nghĩa ra coi cái luận điểm mình vừa mới nói trước đây. So basically this sentence explain in other ways my point that I just mentioned here. Alright, 2 points that support that law is vital. Đó, 2 luận điểm để mà ủng hộ là cái chuyện là cần có luật nè. Thứ nhất, đó là cái nghĩa vụ khi mà law nó được đưa ra thì phải có nghĩa vụ để tuân theo. Vì thế chắc chắn là sẽ cải thiện cái chuyện gia tăng về chuyện recycling rồi đó. Cách thứ hai, đó là ở những cái xã hội mà có ý thức kém thì không có luật thì gần như chắc chắn là người ta sẽ không có làm đâu. Đó là 2 cái luận điểm. So 2 main points to support that law is vital. The first point is that when law is introduced, people have the obligation to follow. So of course it will lead to improving recycling greatly. That's the first point. The second point is that if there's no law, then it will be impossible to increase recycling in societies with low environmental awareness. Second point, 2 points. To support that law is vital. Well, but this one is already 80 words. Cái khúc này đã bỏ 80 chữ nè. Well, it depends on whether you support law is vital or if law is not necessary. That you can write a lot in this part, or you can write a lot in another one. Nó tùy vào các bạn ủng hộ cái nào nữa. Thì nếu mà mình ủng hộ cái chuyện law is vital thì mình phải viết nhiều hơn là cái phần law is not necessary. Và ngược lại. Okay. Maybe I'll write the part about law is not necessary now. But remember, everything that you write, the points, must go around the main keywords, the main idea that the question asks, okay? Don't go too far. Các bạn phải cẩn thận lúc mà mình ghi mấy cái dàn bài như thế này. Thì những cái luận điểm, các thứ mà mình ghi á, nó phải đi sát luôn với lại những cái từ khóa hoặc là cái ý tưởng của cái đề bài nó yêu cầu nha. Chứ đừng có đi quá xa. Like for example, you can see that
I followed strictly the part that to make it a legal requirement here. Các bạn có thấy là mình theo cái khúc mà là biến nó trở thành một cái điều mà bắt buộc luật pháp nè. Mình đều viết xung quanh cái điều đó thôi. And also I follow increased recycling. I write a lot about increased recycling too. Mình cũng viết rất là nhiều cái chuyện liên quan xoay xung quanh cái chuyện là gia tăng về tái sử dụng. Okay, and I also write a lot about waste from home and not enough. Waste from home is recycle. Và mình cũng viết xoay vòng xung quanh cái chuyện là không đủ rác thải từ những hộ gia đình được tái chế nè. See, so I did not write about anything outside of what the question asks. And that is safe because you will not go out of topic. And it would improve your task response point. Nó sẽ rất là an toàn nếu mà các bạn cứ tuân theo cái đề bài, cứ nương theo nó mà viết thì sẽ không có bị lạc đề, và cái điểm task response đó, cái điểm mà gọi là làm đúng yêu cầu đề bài nó sẽ cao. And now, if law is not necessary, then you would need to write why. Thì các bạn, nếu mà các bạn ủng hộ cái chuyện là không cần luật đâu thì phải giải thích tại sao, và có thể là mình viết là có những cách nào khác hay không. And you might write, is there any other ways, or are there any other ways? Okay. So if you say that law is not necessary, then I can think of a situation in developed countries where they have a very good education system and the people are very self-aware about recycling and the impact on the environment. Có thể là nhiều khi những cái nước mà phát triển đi có nền giáo dục tốt, con người ta rất có ý thức, thì là có thể không cần có luật đâu, người ta cũng tự giác rồi. Thì mình có thể viết về chuyện đó. Like I can write about that. Developed countries. In developed nations with a well-established education system, people are often well aware of issues about waste and the environment. Ở những đất nước phát triển với những hệ thống giáo dục mà nổi tiếng hoặc là đã được thiết lập kỹ càng, thiết lập rất là rõ rồi, thì con người ta thường là có ý thức về những vấn đề về rác thải và môi trường. Thường thôi nha, chứ mình không chắc chắn là ai cũng có. It's often. People are often aware. It means like not everyone is aware, of course. So if I use the word often, my sentence become more objective. Nếu thầy dùng chữ often ở đây thì nó làm tăng cái tính khách quan của câu lên. Tại vì sao? Đâu phải ai cũng có ý thức đâu. Làm tăng tính khách quan câu văn lên. Alright, people are often well aware of issues about waste and environment. It means that. Điều đó có nghĩa rằng, thì cái này nó giải thích thêm là tại nó dẫn đến hệ quả gì. So if I write it means that here, I will start to write the result of what I just wrote here. Chỗ này thầy sẽ bắt đầu thầy nói về cái kết quả của cái luận điểm thầy vừa mới đưa ra. Là nếu con người ta thường là có ý thức cao về những vấn đề về môi trường và rác thải thì sao? Điều này có nghĩa là gì? It means that even without a regulation, citizens
I would just use the word even without regulations, many citizens would collect and phân loại là gì ta? And differentiate, would collect and sort out their refuse. Would collect and sort out their refuse automatically. Điều đó có nghĩa là dù là nếu không có một cái điều lệ, điều quy định gì cả, thì nhiều công dân cũng thu gom và phân loại cái rác thải refuse. Refuse means trash, you know. It's a noun. Sẽ phân loại cái rác thải của họ một cách tự động rồi. Và điều đó dẫn đến cái gì nữa? Câu tiếp theo mình sẽ nói về kết quả của điều đó. So the next sentence, I will try to write the result of what I just wrote here. As a result, the level of recycling is usually high in those places, in those countries. Như một hệ quả, cái mức độ mà tái chế thì nó thường là cao ở những đất nước đó. So this one is the result of what I just wrote in this second sentence here. Đây là cái kết quả của cái câu thứ hai mà thầy đã ghi, đó là nếu mà con người ta, nhiều công dân thu gom và phân loại rác thải của họ một cách tự động thì sao? Thì đương nhiên là cái mức độ tái chế nó sẽ thường là cao ở những nước đó. You see, all the sentences, all the points that I was trying to say are well connected. It can be well connected using a lot of linking devices or using like expressions like this. Đó, các bạn thấy thì các câu của mình viết nó đều là nó kết nối bằng những cái cách như sau. Có thể dùng những cách nói như này, hoặc là dùng những cái gọi là từ nối, cách nói nối lại để mà nó kết nối những luận điểm một cách logic. So basically it connects the sentences logically in the essay. So law is not necessary, and this is 48. And I would write that as a result, the level of recycling is usually high in those countries, and a law might not be necessary. So if I write this part, it basically makes the whole paragraph, the idea would become even more clearer, you know. Nếu mình viết thêm cái đoạn này vào một cái luật có thể không cần thiết, thì mình sẽ làm cho cái ý nghĩa của nguyên cái đoạn này nó rõ ràng còn hơn nữa. Các bạn nhớ là IELTS là bắt buộc là cái câu cứu nó phải rõ ràng nha các bạn. Mọi ý nghĩa câu cứu nó phải rõ ràng nha. Remember that in IELTS, clarity is the key. Your sentence, the ideas must be very clear, okay? Okay, next one. Are there any other ways? So basically, if I'm not satisfied, if I write like this, if I'm not satisfied with my writing, I can write, are there any other ways to support the fact that law is not necessary, or to support the point that I'm trying to make. Nếu mà các bạn viết cái câu này, cái đoạn này thôi, các bạn chưa thấy mãn nguyện là cái luận điểm á, nó ủng hộ những luận điểm phụ, nó ủng hộ cho luận điểm chính này, nó chưa có đủ cái độ mạnh, thì mình có thể viết thêm và liệu có những cách nào khác hay không. I can write like if there are any other ways, because I feel like these points are not strong enough.
to support my main point here. So I can write at the end other ways. Yes, I can. Now I can just move this one here. Yes, to have more space. Okay. Okay, I can write there are more ways to help people to increase recycling, to make people recycle more of their waste. Think about it. In some country they encourage people to recycle more, so they can place a kind of like money, you know. If you recycle, say 5 bottles, you can get, say, $1, for example. So that could be a very good encouragement. You know, money is always a good encouragement for people to do things, you know. Có thể là mình sẽ dùng một cái ví dụ, một cái kiểu giống như là một số đất nước thì là người ta khuyến khích người dân là tái chế thêm bằng cách mà cho tiền chẳng hạn. Ví dụ như 5 cái chai lọ thủy tinh tái chế thì được $1 chẳng hạn, ví dụ như vậy. Hoặc là có thể là cho một cái coupon để mà được giảm giá trong siêu thị chẳng hạn. Like, or you can say that there could be coupons or coupons so you can go to supermarket and you get reduction in price reduction or any kind of helping, you know. So of course money is always a good encouragement method. Đương nhiên tiền lúc nào cũng là một cái cách mà khuyến khích rất là rất hiệu quả luôn á. So I can just say there could be other methods to have more waste recycled. So I'm using the structure to have plus noun plus past participle. So basically, this is a kind of passive. This is a passive way to say that you want to recycle more of your waste. So you can say to have more waste recycled. Đây là cái cấu trúc mà have cộng với danh từ cộng với lại verb cột 3 nè các bạn, để mà nói lên cái chuyện mà tái chế một cái gì đó thêm nhưng mà biến nó thành thể bị động là have more waste recycled. There could be other methods to have more waste recycled, such as. So when I mention other methods, I have to clarify what other methods. I have to clarify like what do I mean by other methods. I have to explain or give examples. Khi mình đã nói là có những cách khác để mà có thể tái chế nhiều rác thải hơn thì mình phải nói rõ ràng ra đó là những cách gì. Ví dụ ra, like for example, such as providing coupons upon receiving of glass bottles, upon receiving glass bottles in supermarkets. Discount coupons. Ví dụ như chuyện cung cấp những cái coupons giảm giá khi mà nhận được những cái chai bằng thủy tinh ở siêu thị chẳng hạn. Providing discount coupons upon receiving glass bottles. So instead of saying providing discount coupon when supermarket receive glass bottle from people, I can say upon receiving glass bottle in supermarket. Thay vì nói là ví dụ như cung cấp những cái coupon giảm giá khi mà siêu thị nhận được những cái glass bottle từ người dân, thì mình có thể ẩn đi cái chuyện người dân và siêu thị. Mình có thể ẩn đi cái chuyện người dân. Mình dùng cái cấu trúc là ví dụ như cung cấp những cái coupon giảm giá khi mà nhận được glass bottles ở siêu thị. But
if I do this, well, I can further clarify the idea. I can make it even more clear. Ví dụ mình viết như thế này thì mình có thể giải thích thêm. Ví dụ, it means that by by sorting out and bringing these refuse shoppers could receive a reduction in their shopping bills. Điều này có nghĩa rằng bằng chuyện mà phân loại và đem đến những cái rác thải như thế, những người mua sắm có thể nhận được một cái sự giảm giá một cái sự giảm trong cái bill tiền mua sắm của họ. Could receive a reduction in their shopping bills. I can think of other methods, you know. Mình có thể nghĩ đến một cái cách khác. Because when you say method with S, then you have to give at least two examples, right? Khi mà các bạn nói là những cách khác thì mình phải ít nhất đưa ra 2 cái ví dụ chứ. Tại vì những mà thì phải ít nhất là 2. So, such as providing a discount, coupons, and then another approach could be, một cách tiếp cận khác có thể là gì? Another approach could be which one? Another approach could be non-monetary ones. Could be a non-monetary one, such as another approach could be a non-monetary one. In terms of could be a non-monetary one. Một cái cách tiếp cận khác nó có thể là cái cách tiếp cận mà không có liên quan đến tiền bạc lắm. Could be a non-monetary one. When waste paper is collected at factories, khi mà giấy thải ra được thu gom tại những cái nhà máy thì sao? Thì có thể là cái người mà thu gom đó được giảm thuế chẳng hạn. You can say that when waste paper is collected at factories, citizens could have a tax reduction, for example. So it means they do not receive money, but instead they receive a tax reduction, which is also a very good way to encourage people, you know. Thay vì là nhận được tiền thì những người làm như thế có thể được giảm thuế chẳng hạn. Could be a non-monetary one. When waste paper, or you can say they can receive like free medical checkup. If you want to be clear that it's non-monetary. Nếu mà các bạn muốn là đúng với cái chuyện mà không liên quan đến tiền ở đây mình ghi á, thì có thể cho mấy ví dụ là khi mà nhận được cái giấy thải ở những nhà máy thì có thể những người mà đem đến mà có thể được chăm sóc sức khỏe miễn phí chẳng hạn. When waste paper is collected at factories, people can enjoy a medical checkup
free of charge. Con người ta có thể hưởng cái sự mà kiểm tra sức khỏe miễn phí. Can enjoy a free medical checkup or a medical checkup free of charge, for example. And that is another approach. So I might feel that I need to explain further this approach I just mentioned. Thầy có thể hiểu là có thể cảm thấy giống như là mình nêu ra cái cách tiếp cận này thì mình nên nói rõ thêm về nó một chút xíu. By doing so, bằng chuyện làm như thế, by doing so, it could encourage people from all walks of life. Bằng chuyện làm như thế, nó có thể khuyến khích con người từ mọi nẻo đường cuộc sống. It could encourage people from all walks of life to participate in recycling. Nó có thể khuyến khích con người từ mọi nẻo đường cuộc sống để tham gia vào cái chuyện tái chế. Well, so if I write this last sentence, it actually concludes the meaning of this paragraph. Mình viết cái câu cuối này thì nó giống như là nó kết lại nó làm rõ hơn cái nghĩa của cái đoạn này. Tức là có nhiều cách khác cơ. Nó dùng để làm cái gì? Để khuyến khích mọi con người để mà tham gia vào chuyện recycling, tái chế. Thì nó làm rõ nghĩa thêm cái đoạn này. Okay. Is there any question, class? Có hỏi gì thầy không? So basically, that's enough. That's like four paragraphs. If I count it all, it would be like 223. And I remove these things, it would be like 210 words. Nguyên cả cái đoạn outline này của mình nó đã là 210 chữ rồi. 210 words. And if I pick this opening, it is 26. So it's 236. And of course, the conclusion would make it like 250 to 60 or something. That would be enough. Và nếu mình viết thêm cái opening, dùng cái đoạn opening số 2 này và cái kết bài thì cũng cỡ 260 là đủ rồi. It would be enough. So now I would go to the conclusion now. So I would just write conclusion, easy. So what do you write in the conclusion? Cái phần kết bài mình nên làm gì? So conclusion are usually to state your opinion, because here they ask you what do you think, right? So you can state your point, your position. Các bạn có thể nêu ra cái vị trí của mình là tôi ủng hộ cái gì đến mức như thế nào. Đi thẳng vào câu hỏi người ta yêu cầu luôn. So basically in the conclusion here, I think you should state your opinions, like what do you think? Is law that necessary? To what extent you think? And you go directly into the question, okay? Đi thẳng vào cái nội dung câu hỏi. In general, in sum. Well, if I have written a lot in a part about law is not necessary, then, of course, naturally I have to support the point that law is not that much necessary, right? Đương nhiên thầy đã viết quá nhiều về cái đoạn là luật pháp không cần thiết. Thì đương nhiên là cái kết bài mình cũng phải hướng về cái hướng đó luôn. Tại vì nó nghe nó logic hơn. In sum, even though it might be necessary to some extent, law and regulations might
might not be that vital to make people recycle more of their waste. Might not be vital to make people recycle more of their waste. Nhìn chung, tóm lại, mặc dù là có thể cần thiết đến một mức độ nào đó, nhưng mà luật và những cái điều lệ có thể không có tối cần thiết đâu để mà làm cho con người ta tái chế cái rác thải của họ hơn. So if I write like that, so I do not think law are that necessary to make people recycle more of their waste. And I do not have to use personal pronouns like I, you, or something like that. So just by the meanings of my sentence, it means that I'm supporting that law is not that necessary. Các bạn thấy không? Cái phần kết bài mình không có cần dùng đại từ nhân xưng, ví dụ tôi nghĩ rằng hay gì cả. Chỉ cần thông qua cái ý nghĩa của cái câu này thôi là biết được mình là theo cái vị trí tôi ủng hộ cái gì rồi. In some, even though it might be necessary to some extent, law and regulation might not be vital to make people recycle more of their waste. Also, I think that's good enough. 26, right? I can write one more sentence if I want to. Có thể nhiều khi mình viết thêm câu đi cho nó dài thêm xíu cũng được. And I can basically write a bit more about this part, that's why I do not think it's necessary. Mình có thể viết thêm một câu để mà giải thích thêm là tại sao tôi không nghĩ nó cần thiết. Thì mình tóm tắt lại cái khúc này. I can just summarize these two parts. With that being said, with monetary or non-monetary methods, government can encourage people to do so, to carry out or to encourage people to recycle more, yeah, to increase recycling. Với những cái phương cách mà không liên quan đến tiền hoặc là có liên quan đến tiền, những chính quyền có thể khuyến khích con người ta gia tăng cái chuyện tái chế. So this part basically concludes my main ideas in those two paragraphs of why law is not necessary. Hai câu cuối này thầy có thể là mình phải tóm tắt lại cái ý ở cái đoạn mà tại sao tôi không nghĩ là law là cần thiết á. Alright. Và nó cũng hàm ý là tôi không thực sự cần luật đâu, mà chỉ cần những cách không có cần tiền, hoặc là những cách mà không liên quan đến tiền, hoặc là những cách cần tiền. So basically, if I use this sentence, it also supports that you do not need a law, but you can use other methods. Đó, cái câu này nè. Thì cái hàm ý câu này là cái gì? Là không có cần luật đâu, chỉ cần những phương cách này thôi. Thì nó có ủng hộ nó cái câu đằng trước đó. So this sentence actually supports the idea of this sentence as well, you know. Okay. Now, so lastly, I would just try to connect all the ideas together to make a total essay. Và cuối cùng thì thầy sẽ bỏ tất cả những cái rào cản này để mà tạo thành một cái bài essay hoàn chỉnh. And I'll add more linking devices just to connect the paragraphs together. Và thầy sẽ cho thêm những cái từ nối để mà làm cho cái bài nó trở nên hoàn chỉnh hơn. Okay, I'll use the second opening. Thầy sẽ dùng cái đoạn opening số 2 mà thầy viết hồi nãy á. So, okay. Normally, okay, so this one has the, I already added like some linking words or phrases. Chỗ này thầy đã có sẵn những cái từ nối hoặc cụm nối rồi. Okay.
Maybe I should put these two together. Yeah, thì bây giờ thầy đưa mấy cái này vô với nhau đi. I can just put them together, and this one is like 80 words. I think it's good enough. Well, basically these parts are closely related, so that's why I put it in one paragraph. Thực sự là hai cái khúc này á, nó có liên quan chặt chẽ với nhau về cái logic, nó đều ủng hộ cái chuyện là law là vital, cho nên thầy mới đưa vào nó cùng một cái đoạn. Okay. Tuy nhiên cái ý này nó hơi bị nghịch lại, nó cho một cái tình huống giả định là ngược lại so với lại cái ý trước đây. Nè, tại vì cái chỗ này là người ta thầy nói là nếu mà law được đưa ra thì chắc chắn người ta sẽ phải follow thôi. Và chỗ này thầy đưa ra một cái giả định là nếu không có law thì sao? Thì nó giống như là một cái điều ngược lại mà giả định. Cho nên là cái ý này thực sự cũng hơi nghịch lại với cái ý này. Cho nên thầy sẽ dùng cái chữ however. Tuy nhiên, because I feel like okay, this part basically say that okay, if law is introduced, people are obliged to follow, and it will increase recycling. But this part is that in this part I introduce an opposite opinion. If there's no law, what would happen? So that's why I include the linking device however. Because this part, it's the opposite in meaning to this part. So that's why I use however here. Okay, next. Well, okay. All right, because this part, this paragraph actually starts to mention that law is not necessary. So now I will have to use the linking words that say otherwise, right? So that's why I use on the other hand. Cái chỗ này nó bắt đầu, cái chỗ này là thầy bắt đầu ghi cái đoạn mà gọi là tôi nghĩ rằng là luật không cần thiết rồi. Cho nên cái chỗ này là cái ý nó bắt đầu nó ngược lại với lại những cái đằng trước đó. Cho nên phải dùng cái từ nối nào có ý nghĩa là ngược lại, ví dụ là mặt khác. On the other hand. Okay. And I feel like here I can just connect this paragraph with this paragraph by using linking words like in addition, for example. Because this part provides more information to support, I think, it provides more information to support the main idea that you do not need a law. So maybe I can use in addition here. Cái chỗ này là thầy thêm những cái ý là có nhiều cách gì đó để nó ủng hộ cái luận điểm chính là tôi không cần luật lắm. Cho nên thầy có thể thêm vào đó in addition. Okay. Okay, I think that's good enough. Okay, let's see how many words do we have. Bây giờ coi bao nhiêu từ nào mọi người. It's 285, which is perfect. 285 là hoàn mỹ luôn á, nó không quá dài, nó cũng chẳng quá ngắn. It's not too long, but it's not too little either. I think that's perfect. Okay, class, do you need any more, do you have any questions? Lớp mình có câu hỏi gì không? Thầy hỏi thầy luôn nè. Just ask me immediately now so I can explain. More question, please, Mr. Luan or Miss Chu, please. Do you have? Your microphone, please. Mr. Luan, do you have any question? Miss Chu, your microphone, please. It seems like they do not have any question. So this is just my approach, okay? Đây chỉ là cái cách tiếp cận của thầy thôi nha. Có thể các bạn sẽ nghĩ ra được những cái cách khác để tiếp cận, nhưng mà phải làm sao thì làm.
đọc đề cho thật kỹ và chỉ làm cái phần outline dựa vào cái yêu cầu đề nó hỏi cái gì thì dựa vào đó, chứ đừng có mà tưởng là em nghĩ là nó phải thế này thế được. Phải làm theo đúng yêu cầu đề nha. Remember, you have to Remember that you have to read the question very well and you need to write according to what they ask you, not what you think they ask, okay? Nhớ là đừng có làm lạc đề nha. Đừng có tưởng là em nghĩ là phải thế này thế kia, không. Làm đúng yêu cầu đề bài thôi. Alright? Any question? Yes, I have a question. Yes, please. Yeah, please. Where do they recycle the waste? At home or waste treatment in plant? In treatment plants, yes. What about it? Yes. I mean, where do they recycle the waste? At their home or actually, actually, you mean, okay. So basically, it doesn't matter home or treatment plant as long as it's recycled. Because the question, you know, sorry, thầy bị nó bị vọng lại, mạng có vấn đề nè. The net has a problem somehow. So I have to mute your microphone, okay? Thầy mute mic của Luân tại vì mạng bây giờ đến cái giờ nó hơi có vấn đề rồi. Okay, so cái câu hỏi á, nó không hề hỏi là nên tái chế ở nhà hay ở factory cả. Cho nên cái điều mà Luân vừa hỏi nó không có liên quan lắm. Basically, the question doesn't ask like whether you should recycle from home or from the factories. As long as you recycle more of your waste. That's what the question asks you. So that's why I think it doesn't matter if you write recycle from home or in a factory. Does that answer your question, Mr. Lung? More question, please. No question, but I think if they recycle at their home, the responsibility belongs to individual. But if the responsibility belongs to government. I don't understand what you say. Can you try again? Tức là cái phần nếu người ta tái chế tại nhà thì tái chế quyết để thuộc về cá nhân, và những cái hành động tác động đến cá nhân nhiều hơn. Tái chế chung ở nhà máy chẳng hạn thì nó là vấn đề của chính phủ. Nhưng thực ra là cái này thì cũng quan trọng. Nó không quan trọng, tại vì cái điều mà Luân vừa mới nói á, nó không có liên quan gì đến cái câu hỏi cả. Cho nên thật sự là cứ tập trung vào những cái mà câu hỏi nó yêu cầu thôi nha, đừng có đi lan man quá. Luân hay bị cái vấn đề đó đó. Just you are asking something that is not related to the question. Basically, it doesn't matter if it's home or it's in a factory or something, as long as people recycle. Because stick to the question, okay? Don't go out of topic. And when you say, okay, yes, it's good that recycling from home is a responsibility of everyone. It's true. It's true. And you say that if you make it a law, it's a responsibility of everyone. It's true too. But you have to understand, does that idea support your argument? Nhưng mà dù là những cái ý tưởng Luân nói là đúng đấy, nhưng mà Luân phải hiểu được là liệu những cái ý tưởng đó nó có ủng hộ cho cái luận điểm chính mà Luân đang tìm cách để chứng minh hay không. You have to understand that fact. The thing that you think of, does it actually support your main idea, your main argument? That is important, okay? Because a lot of people, they think of many different things, but their ideas might be irrelevant. It doesn't support their main points at all, or it supports but very weakly their main point, and that is bad. Nhiều người là cứ nghĩ ra ý này ý kia, nhưng mà những cái luận điểm đó, những cái ý đó nó lại không có ủng hộ cái luận điểm chính hay là cái tranh luận chính mà họ đang tìm cách chứng minh. Và nhiều khi đó là một cái điều rất là tệ luôn á.
Tại vì những câu cú, những cái ý tưởng nó không có kết nối rõ ràng, ảnh hưởng đến điểm coherence và có thể ảnh hưởng đến task response luôn. If your points does not don't really support each other well, that affects your coherence point and could affect your task response as well. More question as well? More question, please. I need more question, please. Michelle, have any more question? Mr. Lund, you have more question? Okay, I can... No more question. Yeah. Okay, if no more question, then basically, I think, well, this particular writing task 2 is actually quite straightforward. At first, it might seem confusing, right? Lúc đầu tiên cái bài task 2 này nó nghe có vẻ khá là rối, là người ta đang hỏi cái gì vậy, đang nói về cái gì vậy. Nhưng mà các bạn nhìn kỹ cái câu hỏi bên dưới này mình mới hiểu được là người ta đang muốn hỏi về cái gì. You have to read this question here very well. So basically, first, the two, they provide an opinion only. That might lead you into thinking your way, like what do they ask? But after you read to what extent you think laws are needed to something, here, the question here, you understand exactly what they ask of you. So you must answer according to their question, okay? Cái câu này, cái câu hỏi, cái bài này nhiều khi mình nhìn hai cái nhận định này, mình cứ tưởng là người ta sẽ hỏi về cái điều gì đó trong đầu mình. Tuy nhiên, các bạn phải đọc hết cái câu hỏi để biết được là họ thực sự là đang hỏi cái gì. Đừng có tưởng nha, tưởng là chết á. Okay, so you can think of other ways to approach this one as long as it's not out of topic. Các bạn sẽ nghĩ là những cách khác để tiếp cận cái bài này, nhưng mà miễn sao là nó đừng có đi lạc đề nha. Okay, try to use your creativity. Okay, ráng sử dụng trí tưởng tượng các bạn thêm. Có thể đọc thêm về chủ đề recycling này. You can read more about recycling, you know. Okay, nếu mà không có câu hỏi gì thầy sẽ kết thúc video đây. If there's no question, I would like to end the video here. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads. You can also follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn có thể nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè của các bạn. Đăng ký kênh YouTube của mình và nhấn vào nút cái chuông kế bên cạnh chữ subscribe để mà được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể follow, theo dõi Facebook mình nhưng đừng kết bạn Facebook mình. Thank you and see you in my next video. Bye bye.